Xin chào quý bà con chăn nuôi đã cùng tới với cuộc hội thảo online có chủ đề sử dụng hiệu quả các loại thuốc bổ trợ trong chăn nuôi gia cầm do công ty Vitafor, Vương quốc Bỉ kết hợp cùng công ty cổ phần dược phẩm xanh Việt Nam tổ chức. Lời đầu tiên, cho phép tôi được gửi tới mọi người lời chào, lời kính chúc sức khỏe và lời cảm ơn chân thành. Cảm ơn quý bà con đã dành thời gian tham gia cuộc hội thảo online của chúng tôi ngày hôm nay. Chúc cho cuộc hội thảo của chúng ta thành công tốt đẹp. Tôi xin được giới thiệu về thành phần tham dự của cuộc hội thảo ngày hôm nay. Chúng ta gồm có Mr. Johan, giám đốc nhà máy Vitafor, Mr. Jan, chuyên gia dinh dưỡng vật nuôi hơn 38 năm kinh nghiệm trong ngành sản xuất thức ăn chăn nuôi. Vâng, kính thưa quý vị, hiện nay thì trên thị trường có rất nhiều các loại thuốc bổ trợ trên gia cầm khác nhau và đều có các công dụng cũng như hàm lượng rất là đa dạng. Với chủ đề sử dụng hiệu quả các loại thuốc bổ trợ trong chăn nuôi gia cầm, ngày hôm nay chuyên gia Jan sẽ giúp bà con hiểu rõ hơn về cách thức sử dụng các loại thuốc bổ trợ khác nhau để đạt được các hiệu quả cao nhất, cũng như là sự ứng dụng các sản phẩm của Vitafor vào các giai đoạn trong chăn nuôi. Quý bà con chăn nuôi có câu hỏi liên quan nào cho chuyên gia thì xin mời comment ở phía dưới. Kết thúc bài giảng, chuyên gia Miss Jan sẽ gửi các cái giải đáp của quý bà con chăn nuôi. Mr. Jan, so yes, yeah, we can start right now with the first part, okay? Okay, perfect. Yes. You hear me clearly? Okay, clearly. Okay, perfect. Yeah. So today it's how to use the complementary products in livestock. We will tell about 3 products, and the first is the acid amine. Về buổi hội thảo ngày hôm nay thì chuyên gia Jan sẽ chia sẻ với chúng ta về cách sử dụng các cái loại bổ trợ mà hiện nay đang được sử dụng rất là nhiều trong chăn nuôi, và làm thế nào để chúng ta có thể sử dụng các loại bổ trợ một cách hiệu quả nhất, đúng thời gian nhất, tránh gây lãng phí. Và đầu tiên về cái loại bổ trợ đầu tiên là một cái loại mà chắc chắn là bà con và các quý anh chị đã sử dụng rất là nhiều rồi, trong chăn nuôi chúng ta sử dụng rất là nhiều, đó là axit amin. Okay. Okay. The Vitamino is specially developed for in the breeding stage of chicken. In the breeding state, there are some issues because there is a lot of stress on the first 2 weeks on the chicken. What are the point of stress? There's a changing in environment. There is a long transport, and the chicken can dehydrate. So it's important to develop the muscle tissue, the digestive system, the immune system, and the central thermoregulation. Because the intake of feed is rather low, digestive enzymes are not yet fully produced. And also there's a period of excimes, so there's a lot of stress on the little chicken. Okay, wait me in a few minutes. Okay. Đầu tiên để hiểu được cái vấn đề là sử dụng axit amin trong chăn nuôi như thế nào thì chúng ta sẽ đi vào một cái trường hợp cụ thể, đó là trên con gà úng, trên con gà con. Thì trên con gà con thì liệu rằng có cần phải sử dụng axit amin hay không, bổ trợ hay không, thì chúng ta thấy rằng là trong cái con gà con 2 tuần tuổi đầu tiên ấy, thì sẽ có rất nhiều những cái yếu tố stress, yếu tố gây stress nó tác động lên con gà con. Thứ nhất đó là về cái vấn đề là thay đổi môi trường sống từ khi nở đến trong lò ấp, đến thực hiện các cái thao tác kỹ thuật trong lò ấp, cũng như sau đó là vận chuyển đến trại, vận chuyển đường xa, di chuyển từ lò ấp đến trại. Nó gây ra cái hiện tượng đó là làm cho cái con gà con nó thay đổi cái môi trường sống liên tục và làm cho con gà con nó có cái hiện tượng mất nước. Chính vì vậy nên là khi mà di chuyển đường xa từ trang trại từ lò ấp đến trang trại thì nó sẽ làm cho con gà con nó bị kiệt sức, rất là mệt mỏi. Mặc dù gặp nhiều các cái yếu tố stress như vậy, nhưng trong cái 2 tuần đầu tiên này, 2-3 tuần tuổi đầu tiên này lại là tuần mà con gà con có tốc độ tăng trưởng rất là nhanh. Tốc độ tăng trưởng ở đây có những cái là những gì? Thứ nhất đó là sự phát triển nhanh chóng về hệ mô cơ. Chúng ta thấy rằng là chỉ trong vòng 2-3 tuần tuổi đầu tiên, cái khối lượng cơ thể của con gà con nó tăng lên rất là nhiều, tăng lên gấp 2, gấp 3 lần là chuyện hoàn toàn bình thường, đúng không ạ? Đó là bởi vì là cái sự phát triển nhanh chóng về số lượng mô cơ trong cơ thể. Và đặc biệt một cái hệ cơ quan rất quan trọng của con gà con nữa, đó là hệ tiêu hóa. Và cũng như là các cái hệ thống miễn dịch và đặc biệt là trung tâm điều tiết nhiệt của cơ thể.
phát triển nhanh như vậy, nhưng trong những tuần đầu tiên này cái lượng ăn của con gà rất ít và cái hệ enzyme tiêu hóa của gà cũng chưa được phát triển hoàn thiện. Và một yếu tố nữa mà chuyên gia có nhắc đến ở đây đó là 2-3 tuần tuổi đầu tiên này thời gian ngắn, nhưng chúng ta chủng gà con được chủng rất nhiều các cái loại vaccine khác nhau, và việc chủng nhiều loại vaccine khác nhau này nó tương đương với việc là chúng ta đưa rất nhiều các cái loại kháng nguyên, con gà nó cần phải đáp ứng lại rất nhiều các cái loại kháng nguyên khác nhau trong một cái thời gian ngắn lại. Thì đó là vấn đề gặp phải của gà con trong 2-3 tuần tuổi đầu tiên khi ốm. Okay, I will do next slide. Yes. Here we see a table with the nutrition specifications for the broiler. You see there are 4 phases: starter, grower, finisher 1 and finisher 2. The use of the vitamino is especially focused on the starter period, because you see here in the starter period there's a high amount of protein, 23%, and also a high amount of amino acids which are needed to develop the chicken well. Ok, và đây là chuyên gia có lấy ví dụ về một cái nhu cầu về dinh dưỡng được giống gà bên nhà sản xuất hãng giống gà Ross họ công bố vào năm 2019. Thì chúng ta thấy rằng là trong cái giai đoạn phát triển liên tục của con gà thì cái giai đoạn starter này là giai đoạn đầu tiên, là giai đoạn gà con, nhưng nó có cái tỷ lệ protein, cái tỷ lệ nhu cầu protein rất cao nhất trong tất cả các cái giai đoạn sống khác của gà, bởi vì là như đã giải thích trước đó là nhu cầu về phát triển về những cái hệ thống cơ quan của cơ thể trong giai đoạn đầu tiên này nó là rất cao, cực kỳ cao. Okay, so to survive the stress period for the young chicken, we have to supply some extras, and the solution therefore is the vitamino. It's a specific formula for poultry, a well-balanced mixture of amino acids and vitamins. Amino acids are necessary for the formation of proteins in all life processes at cell level, especially in developing stage for the chicken. We all know proteins have many important functions and are essential for normal growth and reproduction. Và để nắm được cái nhu cầu đó của gà con, nắm được những cái vấn đề mà người chăn nuôi gặp phải trong giai đoạn ốm, thì công ty Vitafor đã phát triển sản phẩm Vita Amino, là một công thức đặc hiệu cho gia cầm, và trong đó họ bao gồm là hỗn hợp rất là cân bằng của các loại axit amin và vitamin. Ở đây tại sao lại là axit amin? Vì cái axit amin này là cái nguyên liệu để tổng hợp protein, để tổng hợp lên protein trong tất cả các giai đoạn sống của con gà ở cấp độ tế bào, và đặc biệt là trong những cái giai đoạn mà con gà có tốc độ sinh trưởng phát triển rất là nhanh như là trong giai đoạn ốm. Và chúng ta thì đều biết rằng là protein là có rất nhiều những cái chức năng quan trọng trong cái sự phát triển và kể cả trong cái sản xuất của con gà. The vitamino is a complementary feed based on, first of all, amino acids, and second, on essential vitamins. Vitamins are B1, B6, biotin, the pantenol, pantothenic acid, choline chloride, and vitamin C. Ok, và trong công thức của Vita Amino thì họ chứa các cái loại axit amin thiết yếu cũng như là các cái thành phần 6 loại vitamin thiết yếu khác ạ. We will first talk about the amino acids. An amino acid is an organic compound. It's really the building block of proteins. You see, a protein is built of a chain of different amino acids. On the right side of the slide, you see the individual amino acids like lysine, methionine, tryptophan, isoleucine, arginine, histidine, etc. These are all important building blocks to create a good protein. Okay. Và ở đây để hiểu rõ amino acid là gì thì chúng ta thấy rằng là amino acid nó là những cái, mình hiểu đơn giản, nó là nguyên liệu để cấu tạo lên các cái loại protein khác nhau. Đây là ví dụ như ở đây là một dải protein hoàn chỉnh, thì các cái viên gạch để xây dựng lên protein này chính là các cái loại axit amin.
Và ở đây bên tay phải thì chúng ta có thể thấy những cái loại axit amin rất quan trọng đối với con gia cầm như là lysine, methionine, tryptophan, cysteine, isoleucine và chuyên gia Jan đã kể cả ở đây. The biological value of a feed protein depends on its amino acid configuration. Optimal animal performance like feed intake or weight gain is depending from, let's say, the ideal protein. We're trying to create ideal protein by feeding supplements to the normal feed, because there's always, and you see it on the picture, the barrels, there's always one amino acid is always the first limiting. For instance, if we are supplying methionine in the left barrel, yes, then at a certain moment methionine will be enough, but then there will be another amino acid first limiting. So it's really important to supply the different amino acids to create an ideal protein. Về việc bổ sung các cái loại axit amin và protein thêm cho vật nuôi ấy, thì không phải rằng là chúng ta cứ bổ sung nhiều thì càng tốt, mà ở đây chuyên gia Jan có đề cập đến một cái khái niệm, đó là cung cấp protein lý tưởng. Vậy thì protein lý tưởng là protein như thế nào ạ? Ở đây chuyên gia có lấy ví dụ về cái nguyên lý thùng nước ở bên tay phải này ạ. Chúng ta có thể quan sát mỗi một loại axit amin trong cơ thể đối với con gia cầm ạ, nó sẽ tương tự như là một cái độ dài của cái thanh nan gỗ này. Một cái thanh nan gỗ tạo nên cái thùng chứa nước này, và cái sức chứa của cái thùng nước này ạ, chính là cái khả năng tổng hợp protein của cơ thể. Thì cơ thể có cái nhu cầu protein càng cao thì cái thanh chứa này nó càng cao. Tuy nhiên chúng ta thấy rằng là cái sức chứa của cái thùng nước này là cái khả năng tổng hợp protein của cơ thể thì nó không phụ thuộc vào những cái thanh cao này, mà nó sẽ phụ thuộc vào cái nhu cầu của những cái thanh có độ dài thấp nhất, tức là những cái thanh mà cơ thể bị thiếu nhiều nhất. Và đây có thể thấy là cái methionine này, khi mà cung cấp rất nhiều những cái axit amin mà cơ thể có cái lượng cung cấp cái độ dài của thanh axit amin này nó càng dài, mà chúng ta không cung cấp đủ cái axit amin mà có cái nhu cầu thấp này mà bị thiếu nhiều nhất này, thì cái sức chứa của cái thùng nước đó nó cũng sẽ không được cao, và nó sẽ chỉ bằng đúng cái nhu cầu của đúng cái lượng axit amin thấp nhất thôi. Chính vì vậy khi mà chúng ta bổ sung protein cho vật nuôi thì cái tỷ lệ cái hiệu quả của cái protein đấy nó sẽ phụ thuộc rất nhiều vào cái tỷ lệ của các cái axit amin ở trong cái nguồn protein đó. Và khi mà cung cấp với một cái tỷ lệ axit amin cân bằng, làm cho cái sức chứa của cái thùng nước này tăng lên, tức là tối ưu cái khả năng tổng hợp protein của vật nuôi, thì đó được gọi là protein lý tưởng. Okay. Important for good nutrition is the digestion and absorption of the nutrients. Digestion, that means the breaking down of large insoluble molecules into smaller soluble molecules that can be absorbed through the wall of the small intestine. Absorption, that means the movement of the digested food molecules through the walls of the small intestine, where they can give their nutritional value. You see on the figure, the proteins are broken down to peptides, and peptides are broken down to amino acids, which are the real nutrients. Okay. Ở đây thì nó sẽ có hai cái khái niệm là khái niệm tiêu hóa và hấp thu. Tiêu hóa tức là cái việc con vật tiêu hóa chất dinh dưỡng, tiêu hóa protein là việc con vật bẻ nhỏ các cái mạch protein ạ. Bẻ nhỏ các cái mạch protein, các cái khối lượng, các cái phân tử lớn như thế này thành các cái dạng phân tử nhỏ hơn. Là cái mạch peptide này, và những cái mạch này, cái mạch nhỏ này nó có thể thấm được, vận chuyển được qua thành ruột. Và hấp thu ở đây tức là vận chuyển những cái mạch nhỏ này ạ, những cái mạch nhỏ là mạch peptide, hoặc thậm chí nhỏ hơn nữa là các amino acid này qua thành ruột ạ. So it's really important to get a supply of good raw materials, which has to be completed with the different amino acids which are present in the vitamino. They are necessary for good development of the chicken from 1 day old chicken till the slaughtering phase.
Vâng ạ, để chính vì vậy nên là khi mà chúng ta bổ sung các cái loại axit amin, đặc biệt là các axit bổ sung cho gà con ở trong giai đoạn úng, tức là chúng ta đang cung cấp nguyên liệu để cái con gà con đó nó sử dụng các cái loại axit amin này làm nguyên liệu để cho sự phát triển nhanh chóng của con gà con trong giai đoạn này. Đó là những phần nào ạ? Thứ nhất đó là hệ tiêu hóa, sự phát triển các cái loại mô cơ, khối lượng của cơ thể ở trong giai đoạn này, và đặc biệt là dùng để đáp ứng với các cái loại vaccine, dùng có nguyên liệu tạo kháng thể, bởi bản chất kháng thể nó cũng là protein mà, nó là một dạng cấu trúc protein mà, cho nên là khi mà chúng ta cung cấp các cái loại axit amin thì con vật nó cũng sẽ sử dụng cái nguồn nguyên liệu này để đáp ứng lại đối với các cái loại vaccine được chủng trong giai đoạn này. Okay. What is vital for doing to create a really good supplement? We call it in search of perfection, the way to perfection, by three very important points. We are selecting high quality raw materials to produce a high quality vitamino. We are using and selecting the most bioavailable form of the different amino acids. There's the L form, the D form, or the DL form, and also the most stable. We are selecting those, or we are buying those raw materials from preferred suppliers, preferred producers, which are all family and feed chain alliance certified. And on top of it, we are using special production technology to become a clear and well-balanced product. Vâng, và cái việc sử dụng nguồn công ty Vitafor thì để sản xuất ra sản phẩm thì họ sử dụng nguồn nguyên liệu axit amin từ những nguồn nào để tạo ra một cái sản phẩm hoàn hảo về mặt chất lượng và hiệu quả. Thì bước đầu tiên ngay từ việc chọn nguyên liệu thì họ đã phải lựa chọn những nguồn nguyên liệu chất lượng cao và sử dụng các cái dạng axit amin có hoạt tính sinh học cao, có cái cấu trúc mang hoạt tính sinh học cao, tức là như cái dạng đồng phân ND hoặc DL, và có cái tính ổn định cao nhất ạ. Và tất cả những cái nhà sản xuất mà cung cấp nguyên liệu cho Vitafor mà cung cấp nguyên liệu axit amin, amino acid để sản xuất cho Vitafor thì đều phải có đảm bảo các cái giấy chứng nhận về mặt chất lượng cũng như là quy trình sản xuất, như là FAMI hoặc giấy chứng nhận FAMI hoặc là FCI. Và đặc biệt là tại Vitafor thì họ đã sử dụng và ứng dụng những cái công nghệ sản xuất rất là đặc biệt để sản xuất ra các cái sản phẩm, những cái sản phẩm này ở dạng dung dịch đồng nhất, trong và có sự cân bằng về mặt công thức. So this was the part of the amino acids. In the vitamino, there's also the essential vitamins, B1, B6, biotin, pantenol, choline chloride, and vitamin C. And we will give some more detailed explanation about those vitamins in the next part. Vâng ạ, và trong ngoài các cái loại axit amin thiết yếu thì trong sản phẩm vitamino bên Vitafor cũng có bổ sung thêm các cái loại vitamin thiết yếu khác, 6 loại vitamin thiết yếu khác. The essential vitamins which are present in the vitamino are the B complex, what we call the B group, and they have a special function in controlling the mechanisms in the metabolism, and they are working as coenzymes. Vitamin C, then this is especially working as an antioxidant. Vâng ạ, và hai nhóm vitamin được sử dụng trong vitamino thứ nhất đó là nhóm vitamin B tổng hợp, và các loại vitamin B thì nó có những cái chức năng rất là đặc hiệu đối với một cơ thể sống, và ở đây nó có chức năng là đóng vai trò là của một coenzyme xúc tác các cái quá trình chuyển hóa chất ở trong cơ thể. Và một nhóm vitamin tiếp theo đó là vitamin C, đóng vai trò quan trọng trong việc chống oxy hóa. Some explanation about the working of the vitamins B as coenzymes. In the first picture, you see the compounds B and CD cannot be connected with the enzyme. In the second picture, the coenzymes are coming in working, coenzymes created by the vitamins B.
And then the compounds B, C, and D are attracted to their sites on the enzymes. In the third stage, the reactions proceed instantly. And in the fourth, as the final reaction, the reaction is completed. There is a formation of a new product, AB, or the breaking apart of compound into two new products, C and D, and the release of energy. Okay. Ở đây nói về cái cơ chế hoạt động của các loại vitamin nhóm B thì chuyên gia Jan có lấy một cái ví dụ rất là đơn giản mà chúng ta có thể quan sát đây để hiểu ạ. Vitamin nhóm B đóng vai trò là các coenzyme để thúc đẩy cái quá trình chuyển hóa các chất ở trong cơ thể thì nó tác động như thế nào. Thứ nhất chúng ta có thể nhìn thấy trên hình ở đây là các cái loại enzyme. Các cái loại enzyme và chúng ta đều biết rằng là các cái loại enzyme thì nó sẽ có chức năng nó sẽ là đặc hiệu đối với một số các cái cơ chất nhất định. Và trên các vị trí của các enzyme này nó sẽ có những cái vị trí gắn đặc hiệu đối với các loại cơ chất đó. Tuy nhiên nếu như mà không có cái sự có mặt của các coenzyme thì các cái loại cơ chất đặc hiệu của nó như là cơ chất A, B hoặc CD nó sẽ không thể gắn vào các cái vị trí đặc hiệu này. Và khi mà có sự có mặt của các cái loại coenzyme nó sẽ tạo cái xúc tác, tức là tạo cái vị trí gắn đặc hiệu đối với trên cái cấu trúc của cái enzyme ấy, cho các cái cơ chất như là AB phù hợp với các cái cơ chất AB và CD có thể gắn vào cái enzyme này, và khi đó thì cái quá trình chuyển hóa chất từ tổng hợp các chất từ đơn giản thành phức tạp hoặc là phá vỡ các chất phức tạp thành các chất đơn giản nó sẽ được diễn ra ngay lập tức ạ. Và ở đây chúng ta có thể thấy kết quả rằng là ví dụ như là ở đây từ cơ chất CD sẽ hình thành ra hai chất mới là chất đơn C và chất đơn C và D, hoặc là tạo ra một cái cơ chất từ hai cơ chất AB thì sẽ tạo ra một cơ chất phức tạp hơn là cơ chất AB và giải phóng ra năng lượng. So the vitamins of the B group, they are facilitating the metabolism of the amino acids and then also ensure the digestion of carbohydrates and the recovery of the gastrointestinal flora. B1 thiamine has a specific function in the carbohydrate metabolism, B6 in the protein metabolism, biotin in the carbohydrate and fat metabolism, choline in the fat metabolism, and the D-pentanol in the energy metabolism. So they are playing a role all over the system of the animals. Ok. Và mỗi một cái loại vitamin B ấy, thì nó sẽ đặc hiệu để xúc tác một cái quá trình chuyển hóa chất đặc hiệu. Và ví dụ như ở đây là vitamin B1 thì chức năng đặc hiệu của nó là thúc đẩy quá trình chuyển hóa carbon hydrate, hoặc B6 là chuyển hóa protein, biotin là chuyển hóa carbon hydrate, choline là chuyển hóa chất béo và D-pentanol là chuyển hóa năng lượng. Thì khi mà phối hợp tất cả các cái loại vitamin B tổng hợp này thì nó sẽ đảm bảo cho các quá trình chuyển hóa chất ở trong cơ thể diễn ra một cách bình thường ạ. So besides of the vitamins of the B group, there's also vitamin C in the vitamino. We all know vitamin C of the ascorbic acid is a very powerful antioxidant. It participates in the production of the anti-stress hormones. It protects the cells from free radicals and it maintains the structural integrity of the tissue. Và một loại vitamin thiết yếu khác ở trong vitamino đó là vitamin C. Và vitamin C thì đã được chứng minh rất là nhiều và chứng minh cái hiệu quả trong việc chống oxy hóa, cái tác dụng chống oxy hóa của vitamin C rất là mạnh. Và bản thân vitamin C cũng tham gia vào việc sản xuất các loại hormone chống stress, chống lại các cái yếu tố stress trong cơ thể và bảo vệ các cái tế bào trong cơ thể khỏi các gốc tự do, và từ đó nó sẽ giúp cho tăng cường cái sức đề kháng của cơ thể đối với các loại mầm bệnh. Antioxidants reduce the free radicals. You see the picture of the cell. Then in the cell there is a free radical which can create oxidation. But the antioxidants give an electron to the free radical, so it stabilizes the free radicals and it prohibits the further oxidation process. Okay. Ở đây là cái mô hình để chúng ta có thể hiểu rõ hơn về việc cái cơ chế chống oxy hóa của vitamin C. Thì đây là một cái
đây là một cái gốc tự do, đây là mô hình của các gốc tự do, thì chúng ta hiểu rằng cái gốc tự do này nó là một cái cấu trúc phân tử bị thiếu một điện tử ở trên màng tế bào của nó, và bởi vì nó bị thiếu như vậy cho nên là nó sẽ đi tấn công các cái tế bào khác để lấy lại một cái gốc điện tử làm chung để nó trung hòa cái điện tử ở trên màng tế bào của nó. Và khi mà không có các chất chống tự do vào thì các cái quá trình này nó sẽ diễn ra một cách dây chuyền, diễn ra một cách đồng loạt, rất nhiều các cái tế bào khác cũng sẽ bị mất điện tử và trở thành các gốc tự do. Chính vì vậy khi cơ chế của cái chất chống oxy hóa được gọi là cái chất cho điện tử, tức là cái chất chống oxy hóa này sẽ cho các cái gốc tự do này một điện tử lên trên để cái trung hòa các gốc tự do này. Thì đây là cái cơ chế chống oxy hóa và bảo vệ tế bào của vitamin C. So the dosage of the Vitamino is for poultry 1,000 milliliters per 1,000 liter of drinking water. That's an advised dosage. Và liều dùng khuyến cáo của Vitamino là 1 ml trên 1 lít nước. So what can we conclude on the Vitamino? It's a special product for prevention and treatment of essential amino acids deficiencies. It supports animals during recovery periods. It supports the metabolism. It contains all essential amino acids for a good protein synthesis, which are important for the muscle development. And it contains vitamins also for good metabolism. Okay. Vâng, vậy thì khi nào chúng ta sẽ bổ sung sản phẩm Vitamino này? Thứ nhất đó là trong các cái trường hợp mà vật nuôi có vấn đề về phòng và xử lý các cái vấn đề do thiếu axit amin ở trên vật nuôi trong quá trình sống. Và thứ hai đó là trong những cái điều kiện, trong những cái giai đoạn mà con vật nó có cái tốc độ sinh trưởng và tăng trưởng chuyển hóa rất là nhanh, ví dụ như là giai đoạn úng và những cái giai đoạn vỗ béo trước khi xuất bán, thì bổ sung Vitamino, bổ sung amino vào, amino acid vào thì nó sẽ giúp cho cung cấp các cái nguyên liệu để con vật sử dụng để phát triển mô cơ, cũng như là phát triển các cái hệ thống nội quan khác ở trong cơ thể. Và khi mà sử dụng ấy, thì sản phẩm sẽ giúp cho vật nuôi thứ nhất là đáp ứng được cái tốc độ sinh trưởng của vật nuôi và giúp với sự đồng đều cao. The second topic. So now we are talking, or we will talk about the Vita stress. It's also an explanation of how to use this complementary product in livestock. And we will explain the advantages and the challenges of this product into the development, especially for poultry. Okay. Và chủ đề thứ hai ngoài vitamin chúng ta sẽ đề cập đến trong buổi hội thảo ngày hôm nay, đó là về vitamin ạ. Chúng ta trên thị trường thì có rất là nhiều các cái sản phẩm chứa các loại vitamin tổng hợp, đúng không ạ? Nhưng mà liệu rằng là khi mà sử dụng thì người sử dụng đã biết được cách sử dụng các cái loại vitamin chính xác nhất hay chưa? Thì hôm nay chuyên gia Gian sẽ giúp chúng ta làm rõ vấn đề đó. Okay. Okay. The challenge is for the Vita stress is, of course, there is a variety of stress factors: changing temperature, transport, changes in housing, and therefore there is one of the most important stress on the chicken also is the heat stress. Temperature is one of the most important factors affecting the productivity of the animals. Which has an effect on a decreased feed efficiency, decreased feed intake. The resistance against diseases is decreasing. So the live gain weight is decreasing, condemnations are increasing, and the mortality also is increasing. It has an impact on the carcass fat, which will increase. The carcass quality will decrease, will be a lower quality. And also the actual quality will be lower, and there will be more broken eggs. Vâng, và tương tự như là axit amin thì ở đây để nói về các loại vitamin chúng ta sẽ đi vào một cái ví dụ cụ thể.
Thứ nhất đó là về ví dụ về check nhiệt ở trên con gia cầm, check nhiệt ở trên gà thì chúng ta đều chăn nuôi thì chúng ta đều biết rằng là với gia cầm ấy, là loài mà có cái nhiệt độ cơ thể rất là cao trên 40 độ C, mà trong khi đó chúng lại không có các cái tuyến mồ hôi để tự làm mát cơ thể. Chính vì vậy trong chăn nuôi gia cầm thì nhiệt độ là một trong những cái yếu tố rất quan trọng và ảnh hưởng trực tiếp đến năng suất của vật nuôi. Thì ở đây khi mà bị check nhiệt thì chuyên gia Jan có chia sẻ rằng là khi bị check nhiệt thì thứ nhất nó sẽ làm cho gà giảm ăn, giảm hiệu quả sử dụng thức ăn, giảm lượng thức ăn thu nhận, và từ đó nó sẽ làm cho cái khả năng cái sức đề kháng đối với mầm bệnh của con gà nó bị giảm xuống, và từ đó dẫn đến hậu quả gì? Thứ nhất đó là con gà giảm tăng trọng. Đối với con gà thịt thì rất quan trọng đó là nó giảm tăng trọng, giảm tăng trọng và tăng cái khả năng mẫn cảm, tăng cái mức độ mẫn cảm đối với mầm bệnh ở ngoài môi trường, và tăng cái tỷ lệ chết trong cái giai đoạn nó bị check nhiệt như vậy. Thì hậu quả trực tiếp đối với gà thịt là nó làm con gà thứ nhất là giảm tăng trọng, và thứ hai là tăng cái lượng mỡ ở trong thân thịt, và làm cho cái chất lượng thịt nó bị giảm xuống. Và trên gà đẻ thì ảnh hưởng trực tiếp tới năng suất trứng và chất lượng của vỏ trứng ạ. Okay. So here's some explanation of the impact of increasing temperature on the feed intake. When the temperature is above 26.7 degrees, feed intake is decreasing as from that point on. Between the 26.7 and 30 degrees, 1 degree increase will make the feed intake decreased another 1.5%. Once above the 30 degrees, 1 degree increase leading to further decreasing of feed intake to 4.5%. So feed intake is really decreasing with all the consequences. And above 32 degrees, the chickens start having short breath, drink more water, laying on the floor. There's an occurring of the sudden death, and the death ratio more at the end of the day, especially. In this figure, you see here the different responses of the birds to heat stress, the decreased activity, less feed intake, they are panting, respiratory alkalosis, and the decreased performance and poor efficiency is increasing the mortality with low profits as consequence. Vâng ạ, đây là một slide để chúng ta hiểu rõ hơn về cái tác động của check nhiệt lên trên gia cầm, và tại sao khi mà bị check nhiệt thì gà lại giảm năng suất nhiều đến như vậy. Thì cho nên là đây là một kết quả thử nghiệm mà người ta thấy rằng là khi mà nhiệt độ tăng cao lên trên ngưỡng 26,7 độ C thì gà bắt đầu giảm ăn, và từ 26,7 đến 30 độ C thì cứ tăng 1 độ thì lượng ăn sẽ giảm là thêm 1,5%. Trên 30 độ C thì tăng 1 độ, lượng ăn sẽ giảm thêm từ 4 đến 5%. Và trên 32 độ C thì gà nó sẽ bắt đầu có những cái biểu hiện như là thở dốc, uống nhiều nước và chết đột ngột, đặc biệt là vào cuối ngày. Thì cái việc giảm ăn này, giảm cái lượng thức ăn thu nhận này, nó sẽ dẫn đến hậu quả trực tiếp là con gà nó ngừng tiếp nhận dinh dưỡng ở bên ngoài vào, và dẫn đến cái hậu quả đó là cái hậu quả chúng ta dễ nhìn thấy nhất, đó là suy giảm năng suất, gà giảm tăng trọng, gà đẻ thì giảm trứng khi mà bị check nhiệt nắng nóng. Và đây là cái mô hình mà con gà nó đáp ứng lại đối với check nhiệt. Thì khi mà nhiệt độ và độ ẩm của môi trường tăng lên quá cao thì gà bắt đầu giảm hoạt động, giảm thu nhận thức ăn, giảm thu nhận dinh dưỡng từ bên ngoài. Chính vì vậy nó dẫn đến cái hiện tượng là thiếu dinh dưỡng thì gà không có dinh dưỡng để có thể để tăng trưởng, để tăng cân, để sản xuất trứng được. Chính vì vậy nó dẫn đến cái hiện tượng là suy giảm năng suất. Và ngoài ra những cái đáp ứng khác ở trên cơ thể, ví dụ như là thở hổn hển, và khi mà thở nhiều như vậy, tăng cái tốc độ thở, tăng cái tần suất thở thải khí CO2 rất là nhiều, thì nó dẫn đến là kiềm hóa hơi thở, kiềm hóa đường hô hấp và làm cho cái cân bằng axit bazơ ở trong cơ thể của con gà nó bị mất cân bằng. Chính vì nên là con gà nó phải huy động năng lượng của cơ thể để
tái cân bằng lại cái tái cân bằng lại cái cân bằng axit bazơ này, và từ những cái vòng cái đáp ứng này thì nó sẽ khiến cho cái hậu quả chúng ta nhìn thấy, đó là con gà giảm cân, con gà giảm tăng trọng, giảm trứng và tăng tỷ lệ chết, cũng từ đó là giảm cái lợi nhuận chăn nuôi. So the solution for this product is the Vita Stress. It's a specific formula for poultry. It's a feed product which will improve health and immunity of the chicken. It is composed of a well-balanced mixture of vitamins and amino acids. The vitamins are vitamin A, D, E, C, folic acid, because those vitamins are known to reduce the effects of heat stress. Và ở trong dựa trên cái đáp ứng của con gà trong tình trạng stress nhiệt và những cái thiếu hụt trong cơ thể của con gà khi mà bị stress nhiệt, thì phía công ty Vitafor cũng đang nghiên cứu một sản phẩm đặc hiệu để xử lý trong các cái tình trạng này, bổ sung các dưỡng chất để cải thiện sức khỏe cũng như là cái hệ miễn dịch hệ miễn dịch của vật nuôi, đặc biệt là trên con gia cầm. Ở đây thì là hỗn hợp cân bằng giữa các axit amin và đặc biệt là các loại vitamin, và họ tập trung vào những cái loại vitamin đã được chứng minh là có hiệu quả giảm các cái tác động của stress nhiệt trên gia cầm, đó là vitamin A, D, E, C và axit folic. The Vita Stress is a complementary dietetic feed based on two main components. First of all, the vitamins, and secondly, the amino acids. Trong Vita Stress hai thành phần chính trong Vita Stress đó là các cái loại vitamin và các loại axit amin. Vitamins is a group of complex organic compounds which are required in really small amounts. They are essential for normal metabolism. They are not synthesized by the organism itself, so they have to be supplied in a diet for a good health, growth and reproduction. Okay. Và tại đây thì chuyên gia Gian sẽ nói rõ hơn về cái việc sử dụng vitamin cho vật nuôi. Thứ nhất, vitamin là gì? Vitamin là những cái hợp chất hữu cơ mà con vật có nhu cầu rất nhỏ. Nhưng mặc dù có nhu cầu nhỏ, nhưng đây là những cái hợp chất thiết yếu để duy trì các cái hoạt động ở trong cơ thể của vật nuôi được diễn ra một cách bình thường, và bổ sung ở trong khẩu phần ăn hàng ngày thì sẽ giúp vật nuôi phát triển khỏe mạnh, sinh trưởng và sản xuất tốt ạ. Và những cái loại vitamin này thì vật nuôi không thể tự, đặc biệt là con gia cầm thì không thể tự tổng hợp được. The vitamins are divided in two groups. They are the oil or fat soluble vitamins, and they can be deposited reserve in the liver and in the bones. They are really efficient for the functions of the animals. They maintain the tissue structures. The fat soluble vitamins are A, D, E, and K. And it's important to need to have a correct dosage. If not, they may affect to the absorption capability at the gut level. The second group is the water-soluble vitamins. They have not the possibility to put a reserve in the body, so they need to have to be supplied regularly. They monitor the metabolism, protein, sugar, fat, as coenzymes, as we saw for the B vitamins. They have a catalyst function. And a group of the water-soluble vitamins are containing B1, B2, B6, B12, folic acid, niacin, pantothenic acid, biotin, and vitamin C. If there is a shortage of one of these, there may be inquiries to increase other vitamins also. Okay. Vitamin ạ. Các loại vitamin thì có những loại vitamin nào? Vitamin thì sẽ được chia làm hai loại. Thứ nhất là loại tan trong dầu. Đó là những loại vitamin A, D, E và K. Thì các loại vitamin tan trong dầu này thì sẽ được cơ thể dự trữ ở trong gan và xương. Và các loại vitamin này thì có những cái chức năng rất là đặc hiệu đối với cơ thể, chức năng đặc hiệu với cơ thể và duy trì các cái cấu trúc mô bào ở trong cơ thể. Khi mà chúng ta bổ sung thừa một cái loại vitamin nào ở trong các cái nhóm vitamin này thì nó sẽ dẫn đến cái việc là cạnh tranh cái nhu cầu hấp thụ, cái nhu cầu
đối với các cái loại vitamin khác cùng thuộc trong nhóm tan trong dầu này. Và nhóm thứ hai đó là nhóm vitamin tan trong nước. Vitamin tan trong nước thì gồm chứa những cái loại vitamin nào? Đó là các cái loại vitamin nhóm B và vitamin C. Những cái loại vitamin nhóm B, C này thì sẽ không được dự trữ ở trong cơ thể. Chính vì vậy chúng ta phải bổ sung thường xuyên cho vật nuôi. Và những loại vitamin này thì có chức năng của nó là điều khiển, là xúc tác các cái quá trình chuyển hóa và trao đổi chất, đóng vai trò như là các coenzyme, đặc biệt là vitamin nhóm B đấy ạ, đóng vai trò là các coenzyme xúc tác các quá trình trao đổi chất ở trong cơ thể ạ. Và những cái loại vitamin này mà chúng ta bổ sung thiếu một loại vitamin thuộc trong nhóm vitamin tan trong nước này thì sẽ khiến vật nuôi gia tăng cái nhu cầu đối với một cái loại vitamin khác cũng thuộc trong nhóm này. We will tell some more details about the different vitamins. First of all, vitamin A. Its functions are vitamin A is essential for the morphogenesis during the development of the embryo, and it's also important for the maintenance of epithelial tissues, mucous secretion, bone growth, and immunity. If there is a deficiency, there's a weakening of the animals, growth process stops, the egg production reduces significantly, and there is also an incidence of the NCD virus, Newcastle disease, which can increase. Vâng, đầu tiên thì chúng ta sẽ đi vào một loại vitamin tan trong dầu, đó là vitamin A. Vitamin A này thì có chức năng của vitamin A là rất cần thiết, nó đóng vai trò rất cần thiết cho cái sự phát triển, hình thành các cái hình thái của phôi, và cái vai trò chính của vitamin A là đảm bảo cái sự toàn vẹn hình thái của các cái loại tế bào, nhất là những cái phát triển những cái tế bào non ạ, và tạo nên cái sự hình thành của các cái sự phát triển xương và hệ miễn dịch. Thì ở đây khi mà thiếu hụt vitamin A thì nó sẽ gây ra một trong những cái hậu quả sau, ví dụ như là dừng quá trình sinh trưởng. Lý do tại sao? Bởi vì là cái vitamin A này thì nó rất quan trọng trong việc phát triển các cái tế bào mô non, và năng suất trứng của trên gà đẻ thì sẽ bị suy giảm. Và cũng có những cái nghiên cứu chứng minh rằng là khi mà vật nuôi, nhất là gia cầm, bị thiếu hụt vitamin A thì nó sẽ làm tăng cái khả năng cảm nhiễm của gà đối với bệnh Newcastle. The second vitamin is vitamin D. Its functions are essential for the metabolism of calcium and phosphorus. So it's very important for the formation of a normal skeleton, strong eggshells, heartbeats, and heart clouds. Vâng, và thứ hai đó là vitamin D. Vitamin D thì chúng ta đã rất quen thuộc rồi, thì nó đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong việc chuyển hóa canxi và phosphor trong cơ thể. Chính vì vậy chức năng của vitamin B là giúp cho cái quá trình hình thành xương, khung xương, vỏ trứng, cũng như là các cấu trúc canxi phosphor khác như là móng, mỏ, và đảm bảo cái sự toàn vẹn, cái sự cứng chắc, cái độ toàn vẹn của các cái cấu trúc này. Then there is vitamin E, tocopherol. Its functions are essential for normal reproduction, and also it's the most effective natural antioxidant to prevent encephalomalacia. An antioxidant works by giving an electron to the free radicals and to prohibit the free radicals to cause damage on the animal cell. Rồi, và vitamin E thì có chức năng thứ nhất, nó là cũng là một dạng chất chống oxy hóa tương tự như là vitamin C. Và ở đây thì chúng ta cũng đã hiểu về cái cơ chế của các cái chất chống oxy hóa này rồi. Và thứ hai đó là khi mà thiếu hụt cái vitamin E này thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng nhũn não ở trên con gia cầm. Do đây là hình ảnh của một con gia cầm bị cái hiện tượng là nhũn não do thiếu vitamin E ở trong khẩu phần. Then the fourth vitamin, fat-soluble vitamin, is vitamin K. The functions of vitamin K are important for a normal cellular metabolism, and it's catalyzed in the liver the synthesis of different proteins, which are important for blood coagulation. If there is a deficiency, there will be internal and external bleedings, and of course also an increased embryonic mortality.
Okay. Một loại vitamin cuối cùng thuộc trong nhóm vitamin tan trong dầu đó là vitamin K. Thì vitamin K có những chức năng quan trọng trong việc chuyển hóa tế bào và là chất xúc tác tổng hợp protein tại gan, các loại protein khác nhau tại gan, và một chức năng rất quan trọng đó là đóng vai trò trong cái quá trình đông máu. Và khi mà thiếu hụt vitamin K thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là xuất huyết nội ngoại bào cũng như là tăng tỷ lệ chết phôi. Now we are going to the group of the water-soluble vitamins, vitamin B1. The function of vitamin B1, it acts as a coenzyme in the metabolism of carbohydrates and energy for the muscles, and especially for the heart muscle, and also for the nervous system. It has a protecting effect on the gastrointestinal zone. It supports fat absorption and enzymatic activity. Chuyển sang một nhóm vitamin tan trong nước thì đầu tiên chúng ta sẽ nói đến vitamin B1. Thì vitamin B1 là một loại đóng vai trò là coenzyme, thúc đẩy quá trình chuyển hóa carbon hydrate, giải phóng năng lượng, cung cấp năng lượng cho vật nuôi, đặc biệt là cho cơ tim, cho hoạt động của tim diễn ra một cách bình thường, cũng như là cái hệ thống thần kinh của vật nuôi, và đảm bảo cho việc hỗ trợ các cái hấp thu chất béo cũng như là hoạt động của các cái enzyme phân giải các cái chất dinh dưỡng này. Chúng ta thấy rằng là khi mà bị thiếu vitamin B ở trong khẩu phần, vitamin B1 ở trong khẩu phần thì vật nuôi sẽ có những cái triệu chứng thần kinh. Then we have vitamin B6. The functions are they're playing an important role in protein metabolism and in the metabolism of different minerals. If there is a shortage of vitamin B6, there will be a loss of weight and depression, reduced egg production and hatchability. There will be damage on liver and heart. There will be skin infections, and they will lead finally to death. Okay. Vitamin thứ hai đó là vitamin B6. Thì vitamin B6 này nó có chức năng là trong cái thúc đẩy cái quá trình chuyển hóa protein cũng như là các cái loại khoáng chất khác nhau. Và khi mà bị thiếu hụt vitamin B6 ở trong khẩu phần thì vật nuôi sẽ có những cái dấu hiệu như là giảm cân, mệt mỏi trên gà đẻ, hoặc là gà giống thì bị suy giảm năng suất trứng cũng như là tỷ lệ ấp nở, và gan, cái cấu trúc gan tim bị phá hủy, và một số các hiện tượng khác như là viêm da hoặc là vật nuôi bị chết. Next vitamin of the B group is vitamin B9. B9 is acting as a coenzyme in the mobilization and utilization of the single carbon groups, the formal metal that are added to or removed from, and such metabolites are as histidine, serine, glycine, methionine, and purines. It has a special function on the brain, and it plays an important role in the mental and emotional health. Một loại vitamin B tiếp theo đó là vitamin B9. Vitamin B9 thì rất là quan trọng trong việc là thúc đẩy các cái quá trình chuyển hóa và sử dụng các cái loại cấu trúc có carbon đơn, và mà chúng ta thường gọi là các cái cấu trúc methyl donor đấy ạ, là những cái mà cung cấp nguyên liệu cho các cái quá trình tổng hợp chất ở trong cơ thể ạ, như là methionine, như là histidine, serine, glycerin là những cái cấu trúc mà cơ bản để tạo thành để tổng hợp các cái loại DNA cũng như là các cái cấu trúc khác, protein khác ở trong cơ thể, và B9 cũng rất quan trọng trong cái đảm bảo chức năng của hệ thần kinh. Then the next water-soluble vitamin is vitamin C. It plays a very important function, or it has a very important function as antioxidant. It improves absorption of iron. It improves the resistance against bacterial and viral infections. It participates in the production of anti-stress hormones, and also vitamin C has a function in synthesis of steroid hormones. If there is a deficiency, the birds will have a higher exposure to infections. There will be spontaneous bleedings of the mucus, and also the eggshells will become thinner.
Một loại vitamin tan trong nước tiếp theo đó là vitamin C. Thì chức năng của vitamin C tất nhiên rồi đó là thứ nhất là đóng vai trò quan trọng trong việc chống oxy hóa, là một chất chống oxy hóa. Ngoài ra các cái chức năng khác như là cải thiện hấp thu sắt cũng như là tăng cái sức đề kháng của vật nuôi đối với mầm bệnh và tham gia vào quá trình sản xuất các cái loại hormone chống stress. Và khi mà bị thiếu vitamin C khi mà bổ sung thiếu vitamin C ở trong khẩu phần thì con vật bởi vì cái sức đề kháng nó giảm xuống, cho nên khả năng mà vật nuôi bị nhiễm bệnh nó sẽ tăng cao hơn. Cũng như là trên gà đẻ thì một trong những cái hậu quả do thiếu vitamin C đó là làm cho cái suy giảm chất lượng vỏ trứng, làm cho vỏ trứng nó trở nên mỏng hơn. Here there is an overview of the functions and the actions of the different vitamins as described in the previous slides. So vitamins play a role as antioxidants, especially E and C. They play a special role on the blood clotting and red blood cell synthesis. That's vitamin K, B6 and B9. They have a function on the bone health, A, D, K and C. For the energy metabolism, B1 and B6 are very important. For the growth and reproduction, it's especially A and vitamin D, which are important. For the immune function, A, D, and C play a role. And finally, for the protein metabolism, it's B6 and B9, which are responsible. Okay. Ở đây thì chuyên gia Gian cũng đã làm một bảng tổng hợp các chức năng của các cái loại vitamin khác nhau. Thì chúng ta ví dụ như ở đây chúng ta thấy rằng là các cái chất vitamin có cái khả năng chống oxy hóa là bao gồm vitamin E và vitamin C. Các vitamin có khả năng quan trọng trong cái quá trình đông máu cũng như là tổng hợp các cái tế bào hồng cầu là vitamin K, B6, B9, chuyển hóa xương, hình thành cái cấu trúc xương thì liên quan đến vitamin A, D, K và C. Thì chúng ta thấy rằng là khi mà phối hợp tất cả các cái loại vitamin, bổ sung các cái loại vitamin này lại với nhau và bổ sung cho vật nuôi thì nó sẽ giúp cho các cái quá trình chuyển hóa, phát triển sinh trưởng của vật nuôi được diễn ra một cách bình thường. The technological challenge is because I explained there are water-soluble vitamins and fat-soluble vitamins. To combine them in one product, especially when we want, and that's Phytophor's aim, to become a clear homogeneous waterborne solution. And therefore we use really a high-tech emulsifying technology. On the left picture you see how it not has to be, because there's two phases. The upper phase is the fat-soluble part, and the other below there's a water-soluble part. What we are doing with our technology is become one clear solution where you see no difference between water and fat-soluble ingredients. Tuy nhiên thì đối với việc sản xuất các cái loại vitamin này trong sản xuất thì nếu như mà họ muốn sản xuất một cái loại sản phẩm mà chứa tất cả các cái loại vitamin nhưng ở dạng dung dịch thì đó không phải là điều dễ dàng, bởi vì chúng ta thấy rằng là vitamin nó chia ra làm hai loại là vitamin tan trong nước và tan trong dầu. Cái hệ dung môi của hai loại vitamin này là hoàn toàn khác nhau, cho nên khi mà muốn sản xuất một cái dạng dung dịch, một sản phẩm mà ở dạng dung dịch có khả năng tan đồng đều sau khi pha vào trong nước mà phối hợp cả hai loại vitamin tan trong nước và tan trong dầu này thì nó là một cái thách thức rất lớn đối với tất cả các cái nhà sản xuất các cái sản phẩm hỗ trợ cho vật nuôi. Và để mà sản xuất ra cái dung dịch có khả năng tan đồng đều khi hòa tan vào trong nước này thì họ bắt buộc họ phải sử dụng một cái công nghệ sản xuất nhu hóa rất là hiện đại. Thì ở đây chúng ta có thể thấy rằng là nếu như bình thường chúng ta phối hợp các cái loại vitamin tan trong nước và tan trong dầu thì hai cái loại hệ chất này sẽ không thể hòa tan lại được vào với nhau, và nước nó sẽ lắng ở phía dưới, còn hệ tan trong dầu thì nó sẽ ở lớp ở bên trên và không thể hòa tan vào với nhau ạ. Tuy nhiên khi mà sử dụng công nghệ sản xuất nhũ hóa, sử dụng cái hệ nhũ hóa thì nó sẽ giúp cho hòa tan hai cái hệ cơ chất này, hệ cơ chất này thành một cái dạng dung dịch đồng nhất, và có khả năng tan đồng đều sau khi mà hòa vào trong nước.
So the Vita Stress is a complementary feed based on vitamins, which we explained. The second part of ingredients are the amino acids. Vâng, và chúng ta thấy rằng là trong sản phẩm Vita Stress thì họ đã sử dụng công nghệ nhu hóa để có thể phối hợp hai loại vitamin tan trong dầu và tan trong nước vào với nhau thành một hệ dung dịch đồng nhất. Và ngoài ra trong Vita Stress thì phía công ty Vitafor cũng có bổ sung thêm các cái thành phần axit amin thiết yếu. As amino acids are the building blocks of proteins, this means that the biological value of a feed protein depends on its amino acid configuration. And therefore, it's very important to have a supply which is high enough for all different amino acids, because what we are trying to do is to compose an ideal protein, and therefore you have to make sure that the first limiting amino acid has filled in, and so that there's a possibility to create the ideal protein. Okay. Và đây thì chuyên gia cũng chia sẻ về việc sử dụng axit amin ở trong bổ sung thêm cho vật nuôi. Thì việc sử dụng axit amin này sẽ phụ thuộc rất nhiều vào cái nguồn protein. Về cái nguồn protein và giá trị của protein bổ sung vào, nó sẽ phụ thuộc vào cấu trúc các cái loại axit amin, các cái tỷ lệ axit amin ở trong nguồn protein đó, và cái cấu trúc các cái tỷ lệ axit amin này sẽ tạo lên cả một protein lý tưởng. Và protein lý tưởng chính là protein mà trong đó tỷ lệ của các axit amin rất là cân bằng, tỷ lệ axit amin cân bằng và phù hợp đối với cái nhu cầu tổng hợp protein của vật nuôi. Và như ví dụ như là cái cấu trúc thùng nước ở đây ạ, khi mà chúng ta bổ sung đúng lượng của nhu cầu của vật nuôi đối với cái loại axit amin bị thiếu hụt nhiều nhất, thì cái sức chứa của cái thùng nước này nó sẽ đạt được cái mức tối ưu, tức là cái khả năng tổng hợp khả năng tổng hợp protein của vật nuôi sẽ được tối ưu. If there is a low productivity due to decreased feed intake, that means the chicken are not receiving enough nutrition, then it's very important to give complementary proteins which may be easy absorbed, and this will maintain the growth rate and egg productivity during stress phases. Vâng ạ, và từ cái cơ chế của việc stress nhiệt ở trên con gà thì chúng ta thấy rằng là cái việc mà gà bị suy giảm năng suất, suy giảm tốc độ tăng trưởng, giảm cân, giảm trứng là do gà ngừng ăn, là do gà giảm ăn và giảm cái việc thu nhận các cái chất dinh dưỡng từ bên ngoài vào. Chính vì vậy khi mà chúng ta sử dụng một cái đường đưa các cái chất dinh dưỡng bổ sung khác là đường nước uống, thì đó sẽ là kênh vận chuyển bổ sung thêm các cái chất dinh dưỡng rất là hiệu quả cho gà trong cái trường hợp này. Và thấu hiểu điều đó nên là ngoài các cái việc sử dụng các cái chất vitamin thì công ty Vitafor trong công thức của VitaCheck cũng chứa các cái thành phần axit amin là cái nguồn đạm bổ sung thêm vào cho vật nuôi trong cái trường hợp stress này, để cho gà vật nuôi có thể tiếp tục duy trì cái tốc độ tăng trưởng và năng suất của gà trong cái giai đoạn mà đang bị giảm ăn và giảm thu nhận các chất dinh dưỡng như vậy. So as we saw that the VitaStress is a very complex formula with a combination of water-soluble vitamins, fat-soluble vitamins, and amino acids. It's really a challenge to make a perfect product. And Vitafor is trying to do this by selecting high-quality raw materials to produce a high-quality VitaStress. We are using the most bioavailable forms and also the most stable. All our raw materials are coming from really selected preferred producers, which are all FADO or FCA certified. And also we're using the special production technology to become a clear and balanced homogeneous product. Vâng ạ. Và sản phẩm VitaStress này thì chuyên gia Jan có tổng kết rằng là thứ nhất, để sản xuất ra một cái sản phẩm dung dịch mà chứa được hai loại vitamin tan trong dầu và tan trong nước vào thành một dạng dung dịch đồng nhất là một thành tựu rất lớn, là một cái thành công rất lớn về mặt công nghệ sản xuất của Vitafor. Và thứ hai là để đảm bảo đảm bảo về chất lượng và hiệu quả sử dụng thì công ty Vitafor cũng lựa chọn các cái nguồn nguyên liệu
từ các nhà cung cấp nguyên liệu uy tín và phải đảm bảo có các cái giấy chứng nhận về mặt chất lượng như là FAMI hoặc là FCA, cũng như là sử dụng các cái công nghệ sản xuất đặc biệt để đảm bảo cho thứ nhất là về dạng dung dịch là phải tan hoàn toàn trong nước, và thứ hai là cân bằng về mặt công thức và đảm bảo về chất lượng, hiệu quả sử dụng. Yeah. The advised dosage for the Vita Stress is for poultry 500 to 1000 milliliters on 1000 liters of drinking water. Vâng ạ, và liều dùng khuyến cáo của Vita Stress là 0,5 đến 1 C trên 1 lít nước. Okay. The conclusion: Vita Stress will work as prevention and treatment of vitamin deficiency, the prevention of treatment of stress, improves feed conversion rate. So lower feed conversion rate is an economically advantage, and it compensates malabsorption in poultry during the first 2 weeks after hatching. Vâng, và khi nào thì chúng ta sẽ sử dụng sản phẩm Vita Stress này? Thứ nhất là sử dụng trong các trường hợp phòng và điều trị các bệnh do thiếu các loại vitamin ở trên vật nuôi. Thứ hai, đặc biệt là trong các cái trường hợp mà vật nuôi phải chịu các cái tác động stress làm cho ảnh hưởng trực tiếp đến năng suất của vật nuôi, ví dụ như là nắng nóng, stress nhiệt, ví dụ như là đang trong cái quá trình điều trị bệnh mà chúng ta muốn hỗ trợ các cái cơ năng của vật, phục hồi các cái cơ năng của vật nuôi trở lại trạng thái bình thường ạ, thì đây là những cái giai đoạn rất là thích hợp để chúng ta bổ sung Vita Stress để đẩy nhanh cái tốc độ hồi phục và duy trì cái tốc độ sinh trưởng và cái năng suất sản xuất của vật nuôi. Và Vita Stress sẽ giúp cho cải thiện tỷ lệ chuyển đổi thức ăn, tức là cái hiệu quả sử dụng thức ăn, cũng như là xử lý các cái tình trạng kém hấp thu ở trên gà con trong suốt 2 tuần tuổi đầu tiên. Okay, so we will go to the third topic about the detoxifier. So I'm very pleased to give explanation how to use the complementary product Vita DF Gold Plus, especially for poultry. Okay, từ đầu đến giờ thì chúng ta đã đi về cái cách sử dụng, thứ nhất là về các chất axit amin, thứ hai là về việc sử dụng vitamin ở trong chăn nuôi, và một loại cơ chất cũng thuộc chúng ta gọi là một cái sản phẩm bổ trợ khác trong quá trình chăn nuôi chúng ta sử dụng rất là nhiều, đó là các cái chất để giải độc cho cơ thể. And the big challenge in the poultry husbandry is that there are always a variety of stress factors. For instance, poor hygiene, mycotoxins, bacterial stress, diet change, temperature change in housing, and long transport. This has a bad influence on health and performance of the poultry, which will decrease. It has a negative influence on gut health, and it makes the birds susceptible to infectious diseases and metabolic disorders. Okay, ở đây thì cũng tương tự như hai chất trước đó, thì chúng ta sẽ đi vào một cái trường hợp ví dụ cụ thể thì dễ hình dung hơn. Trong chăn nuôi gia cầm, đối với những người chăn nuôi gà thì chúng ta thấy rằng là trong suốt quá trình nuôi, gà gặp rất nhiều những cái yếu tố stress, những cái yếu tố xấu, tiêu cực tác động lên trên con gà, ví dụ ngay cả như là việc vệ sinh kém cũng có thể gây ra những cái ảnh hưởng nhất định lên cái sức tăng trưởng của con gà, và những cái thay đổi khác, ví dụ như là mycotoxin, ví dụ như là bệnh tật, hoặc là ngay cả việc đơn giản như là thay đổi khẩu phần thức ăn, thay đổi nhiệt độ, chuyển chuồng, vận chuyển, thì tất cả những cái yếu tố này đều có thể tác động lên trên vật nuôi và làm cho vật nuôi suy giảm cái tốc độ tăng trưởng cũng như là năng suất sản xuất, suy giảm và kể cả cái sức đề kháng của vật nuôi đối với mầm bệnh. Và khi đó thì nó sẽ khiến cho vật nuôi làm ảnh hưởng tiêu cực, nó sẽ có những cái tác động làm ảnh hưởng tiêu cực đối với cái sức khỏe đường tiêu hóa, ảnh hưởng trực tiếp đến cái khả năng sử dụng, tiêu hóa và hấp thu các cái chất dinh dưỡng từ thức ăn thu nhận bên ngoài vào, và suy giảm sức đề kháng, dẫn đến việc mẫn cảm hơn đối với các cái căn bệnh truyền nhiễm, đối với các căn bệnh khác ở ngoài môi trường.
So the solution for this circumstance or bad circumstances is a specific formula for poultry. It is really a well-balanced mixture of vitamins, provitamins, minerals, organic acids, yeast, and also an essential oil. The benefits of using this product is there will be an antibacterial action against fungi, yeast, and bacteria. The product has a detoxifying effect. It stimulates gut development and it reduces health problems. Và trong các trường hợp như vậy thì chúng ta sẽ sử dụng những cái sản phẩm nghe rất là quen thuộc, đó là những sản phẩm có chức năng giải độc cho vật nuôi. Và tại Vitafor thì cái công thức để mà giải độc cho vật nuôi, sản phẩm mà có công thức giải độc cho vật nuôi đó là các chứa đầy đủ các cái hợp chất như là vitamin, như là khoáng, axit hữu cơ và cái chiết xuất nấm men và tinh dầu thảo dược. Đây là một hỗn hợp sản phẩm chứa một cái hỗn hợp cân bằng giữa các loại hợp chất khác nhau này thì sẽ có cái hiệu quả tổng thể trong việc thứ nhất là kháng khuẩn, kháng nấm, thứ hai là về giải độc, thứ ba là về kích thích cái sự phát triển của đường tiêu hóa, phục hồi cái khả năng hấp thu và tiêu hóa các cái chất dinh dưỡng và giảm các cái yếu tố có hại cho sức khỏe vật nuôi. Thì công thức này hỗn hợp các cái hoạt chất này được Vitafor sử dụng để sản xuất ra sản phẩm Vita TF Gold Plus. The Vita TF Gold Plus is a special formula for poultry with a well-balanced mixture of acids, organic acids and mineral acids. There are also vitamins, there's a yeast cell wall extract, and there's also one essential oil. Và hỗn hợp công thức này thì bao gồm gì ạ? Thứ nhất đó là các loại axit. Axit ở đây thì có các axit hữu cơ và axit khoáng, cũng như là các cái chất vitamin, chiết xuất cái dịch chiết của các tế bào nấm men và tinh dầu thảo dược. First, something about the organic acids, which are there. In TF Gold Plus, there is citric and malic acid. It are both two organic compounds with acidic properties. And trials showed that the combination of different organic acids is more effective than using one single one. So we choose for the combination of citric and malic acid. The benefits are they alter the physiology of harmful bacteria and they prevent proliferation. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đi vào thành phần đầu tiên trong Vita TF Gold Plus, đó là thành phần về axit hữu cơ. Thì axit hữu cơ trong Vita TF Gold Plus chứa hai loại, đó là axit citric và axit malic. Thì ở đây các chuyên gia cũng thấy rằng là cái việc sử dụng nhiều loại axit hữu cơ nó sẽ cho tác dụng tổng hợp và sẽ có hiệu quả hơn là việc chỉ sử dụng một loại axit hữu cơ thôi. Và citric và malic là hai loại axit hữu cơ thì ở Vitafor chọn và sử dụng trong Vita TF Gold Plus bởi vì đặc tính thứ nhất đó là nó có công dụng thứ nhất là thay đổi cái sinh hóa của vi khuẩn có hại, và từ cái công dụng đó nó sẽ giúp cho ức chế cái sự nhân lên của vi khuẩn có hại. Organic acids has an antimicrobial effect, and here we explain a little bit how it works. The undissociated molecule can enter into the bacteria cell. There's a dissociation of the proton, and the bacterial cells, there's a pH reduction in the bacterial cell. So the bacterial cell tries really to expel the proton by an energy demanding process, and finally the bacterial cell will die, and it has also an inhibitory effect on acid anion on the DNA of the bacteria. Okay. Đây là cơ chế có thể mô tả về việc cái khả năng ức chế sự nhân lên của vi khuẩn có hại của axit hữu cơ. Như đã chia sẻ ở slide trước thì một trong những cái hiệu quả rất lớn của axit hữu cơ đó là việc ức chế sự nhân lên của vi khuẩn có hại. Vậy thì cơ chế nó như thế nào ạ? Ở đây cơ chế của axit hữu cơ được mô tả như sau. Thứ nhất, với cái cấu trúc của axit hữu cơ khi mà ở dạng không phân ly thì axit hữu cơ có khả năng xâm nhập qua màng tế bào của vi khuẩn.
ở dạng không phân ly nhé. Axit hữu cơ sẽ xâm nhập qua màng tế bào và vi khuẩn, và khi mà đã xâm nhập được vào trong rồi thì axit hữu cơ sẽ phân ly và giải phóng ra, thứ nhất là giải phóng ra gốc H cộng. Cái gốc H cộng này nó sẽ có tác dụng là giảm pH nội bào ở trong tế bào vi khuẩn, và khi mà bị cái pH nó bị giảm xuống như vậy ạ, pH nội bào bị giảm xuống như vậy thì bản thân vi khuẩn sẽ phải huy động rất là nhiều năng lượng, để tái cân bằng lại cái cân bằng về cái mức độ pH lý tưởng ở trong nội bào của vi khuẩn. Và từ cái việc huy động nhiều năng lượng đến như vậy, nhiều năng lượng như vậy sẽ làm cho vi khuẩn bị mất năng lượng và nó không thể sử dụng năng lượng để nhân lên được nữa. Và thứ hai đó là cái gốc mà mang điện tích âm. Gốc mang điện tích âm này sẽ tác động trực tiếp lên cái sự nhân lên của DNA vi khuẩn ạ. Thì từ hai cái cơ chế mà làm giảm pH và ức chế cái sự nhân lên của vi khuẩn này thì khi mà bổ sung axit hữu cơ vào, nó sẽ có tác dụng là ức chế không cho vi khuẩn nhân lên với số lượng lớn ạ. Besides organic acid, there's also a mineral acid in the TF Gold Plus. It concerned phosphoric acid. Phosphoric acid is a mineral inorganic acid. It contains and is a source of phosphorus, which maintain and support the skeleton. The benefits of using an inorganic mineral acid is that there is a pH decreasing in feed and in gastrointestinal tract, and it's reducing the pathogens in the stomach and prevent microbial uptake by the animal. Okay. Và một loại axit nữa ở trong Vita TF Plus đó là axit khoáng. Ở đây họ sử dụng là nguồn axit phosphoric, thì axit phosphoric họ sử dụng thì sẽ có hai tác dụng. Thứ nhất, nó là nguồn bổ sung phosphor, làm hỗ trợ cho cái quá trình phát triển khung xương và cả vỏ trứng ở trên con gà đẻ. Và tác dụng thứ hai đó là cái axit phosphoric này có khả năng giảm pH rất là mạnh, và nó sẽ giúp giảm pH trong thức ăn và trong đường tiêu hóa của vật nuôi. Và chúng ta đều biết rằng là với những cái vi khuẩn mà có hại á, thì nó ưa sống ở những môi trường có pH cao, và vi khuẩn có lợi thì lại thích sinh trưởng rất là tốt ở trong môi trường có pH thấp. Chính vì vậy từ cái việc giảm pH ở trong thức ăn và đường tiêu hóa thì sẽ giúp cho hạn chế cái sự nhân lên và phát triển của vi khuẩn có hại trong thức ăn cũng như là trong đường tiêu hóa của vật nuôi. Besides the acids, the second group of ingredients in the TF Gold Plus are the vitamins, and then vitamin B1, B2, and B6. Thành phần tiếp theo trong Vita TF Gold Plus đó là vitamin nhóm B tổng hợp, đó vitamin B1, B2 và B6. So the vitamins thiamine, riboflavin, and pyridoxine, they are water soluble, and they are working as a coenzyme for metabolic processes. It's explained in the four pictures on the right side of the slide. The benefits are they play an important role in cell metabolism and they are improving animal performance. Vâng ạ, và ba loại vitamin nhóm B này thì là các loại vitamin tan trong nước, và mỗi loại vitamin này thì đều đóng vai trò trong cái việc chuyển hóa những cái hợp chất nhất định, quá trình chuyển hóa những cái chất dinh dưỡng nhất định ở trong cơ thể. Nên là khi mà bổ sung các cái loại vitamin nhóm B này vào thì nó sẽ đảm bảo cho cái việc chuyển hóa, tăng cường kích thích cái quá trình chuyển hóa chất trong cơ thể của vật nuôi. The third group of ingredients are the yeast cell wall extracts in the TF Gold Plus, which contain amino acids and beta-glucans and monooligosaccharide. Will we explain on the next slides? Okay. Thành phần tiếp theo trong Vita TF Gold Plus đó là dịch chết của các tế bào nấm men, và trong dịch chết của các tế bào nấm men này chứa rất nhiều thành phần là các axit amin và beta-glucan cũng như là monooligosaccharide. The yeast cell wall. We are using an extract of the yeast cell wall for Saccharomyces cerevisiae. On the picture, you see how it's built. They are containing monoprotein, beta-glucan plus chitin, and monoproteins. And then besides, there's the membrane.
It's containing 80 amino acids and containing beta-glucans and mono-oligosaccharides. Vâng ạ, đây là cấu trúc mô hình của vách tế bào nấm men. Vách tế bào nấm men của Saccharomyces thì chúng ta thấy rằng là tại cái cấu trúc vách tế bào nấm men này chứa hàm lượng rất cao của các cái hợp chất beta glucan và các loại manoprotein. Thì họ thấy rằng là trong dịch chiết của vách tế bào nấm men này chứa đến 18 loại axit amin khác nhau, cũng như những cái loại hợp chất có cấu trúc rất đặc biệt như là beta glucan và mono-oligosaccharides. The yeast wall extract contains 80 amino acids. Amino acids are the building blocks of proteins. By forming a chain, amino acids leads to protein. It can also be used to build new proteins. On the right side, you see the different amino acids which are present in the yeast wall: from methionine, phenylalanine, leucine, aspartic acid, histidine, tryptophan, serine, glycine, and so on. Và 18 loại axit amin ở trong vách tế bào nấm men này thì sẽ cung cấp cái nguồn nguyên liệu để cấu tạo lên các cái loại cấu trúc protein khác nhau ở trong cơ thể. Besides the amino acids, yeast walls also contain the beta-glucans, and they are really efficient organic toxin binders using a unique strategy. They are working by physical and chemical activation, absorption of the mycotoxins, and also biotransformation of mycotoxins. So they support an immune response of the animals, and it prevents mold development and potential mycotoxin production, which may damage the animal cells. Ok, và một cái hợp chất rất là độc đáo ở trong vách tế bào nấm men đó là thành phần beta glucan. Beta glucan hiện nay đang được sử dụng ngay cả trong trong ngành công nghiệp sản xuất thức ăn chăn nuôi rất là nhiều, nhờ đặc tính bắt giữ các cái loại độc tố nấm mốc trong thức ăn chăn nuôi. Và cơ chế của beta glucan hấp thụ độc tố nấm mốc như thế nào ạ? Nó sẽ tác động lên độc tố nấm mốc bằng hai cơ chế. Thứ nhất đó là kết dính bắt những cái loại mycotoxin này, các loại độc tố này. Và thứ hai đó là cơ chế chuyển hóa các cái loại độc tố nấm mốc này thành các cái dạng không còn độc nữa, thành từ các cấu trúc gây độc thành các cái cấu trúc không gây độc nữa. Thì đó là hai cái cơ chế vật lý và hóa học của beta glucan để hấp phụ các cái loại độc tố nấm mốc trong thức ăn, cũng như là các loại độc tố nội sinh trong cơ thể của vật nuôi. Thì từ đó nó sẽ giúp cho hỗ trợ các cái đáp ứng miễn dịch trong cơ thể của vật nuôi và ức chế các cái sự nhân lên và phát triển của nấm mốc, và đây là nguồn sản sinh tiềm tàng các cái loại mycotoxin. The beta-glucans really has to be seen as a helper for the immune system. They are taking place on the receptor of the white blood cells. They activate the white blood cells, and then the white blood cells can eliminate the pathogens by forming interleukin, immunoglobulin, and cytokines. Beta-glucans really increases the resistance to bacterial, fungal, parasitic infections and tumor growth. Ok. Và ngoài cái cơ chế tác dụng là hấp thụ các cái loại độc tố nấm mốc khác nhau, thì beta-glucan cũng đóng vai trò kích thích các cái đáp ứng miễn dịch ở trong cơ thể qua cơ chế là nó sẽ kích hoạt cái hoạt động của tế bào bạch cầu. Khi mà chúng ta các cái tế bào đại thực bào ở trong cơ thể thì chúng ta thấy rằng là khi mà beta glucan này gắn với các cái tế bào miễn dịch thì nó sẽ làm cho cái tế bào miễn dịch đấy trở thành cái dạng hoạt động để đi bắt giữ các cái loại mầm bệnh khác ở trong cơ thể và giải phóng ra các cái tế bào miễn dịch như là kháng thể, như là immunoglobulin, các cái loại tế bào miễn dịch khác như là cytokine hoặc là interleukin. Chính vì vậy khi mà được bổ sung beta glucan này vào trong cơ thể thì nó sẽ kích thích các cái đáp ứng miễn dịch ở trong cơ thể của vật nuôi trong cả cái quá trình mà làm vaccine, cũng như là hoặc là đáp ứng với cả các cái mầm bệnh ở thực địa.
Từ đó thì sẽ giúp cho tăng cái sức đề kháng của cơ thể đối với các loại mầm bệnh như là vi khuẩn, như là nấm, như là ký sinh trùng, hoặc thậm chí là sự hình thành các cái khối u ở trong cơ thể của vật nuôi. Chính vì vậy beta glucan người ta được ví như là một cái người giúp đỡ cho hệ thống miễn dịch. And the third part of the yeast cell walls are the mono-oligosaccharides. They belong to the group of the prebiotics, and prebiotics are non-digestible food ingredients that has a good effect on the growth by selectively stimulating the growth and or activity of a limited number of bacteria in the colon. That's the definition of prebiotic. There are three types of prebiotics: the fructo-oligosaccharides, the galacto-oligosaccharides, and the mono-oligosaccharides, which are present in the yeast cell walls. Ok. Và một trong vách tế bào nấm men ấy, ngoài beta glucan, ngoài acid amin thì nó còn chứa một cái loại prebiotic, tức là MOS, tức là cái mono-oligosaccharides ạ. Vậy thì prebiotic là gì ạ? Prebiotic nó là những cái chất mà cơ thể vật nuôi, bản thân cái cơ thể vật chủ ấy ạ, mà được bổ sung không có khả năng tiêu hóa, được, nhưng nó sẽ là cái prebiotic này sẽ là nguyên liệu để cho cái con lợi khuẩn, làm nguyên liệu cho cái con lợi khuẩn ở trong cơ thể ấy ạ. Nó sẽ ăn những cái prebiotic này để phát triển, và những cái con hại khuẩn ấy ạ, những cái con hại khuẩn thì sẽ không thể sử dụng được các cái loại prebiotic này. Chính vì vậy khi mà bổ sung prebiotic vào trong cơ thể của vật nuôi thì nó sẽ kích thích cái sự phát triển của hệ thống lợi khuẩn và ức chế sự phát triển của hại khuẩn ạ. Và ở đây thì có ở trên thị trường hiện thì sẽ có 3 loại prebiotic khác nhau là SOS, GOS và MOS. Thì ở đây bên ở trong cái cấu trúc của vách tế bào nấm men thì nó có chứa loại prebiotic là MOS ạ. Okay. The mono-oligosaccharides, they promote the growth of the beneficial intestinal bacteria, so they are promoting the good bacteria. They prevent the infections on the gastrointestinal tract, and they are very important in reducing salmonella in chicken. Okay. Để tổng kết lại về cái hiệu quả của prebiotic thì chúng ta thấy rằng là bởi vì nó là nguyên liệu cho các con lợi khuẩn nên nó sẽ kích thích cái sự phát triển của vi khuẩn có lợi ở trong đường tiêu hóa, ở trong đường ruột của vật nuôi, và giảm cái sự phát triển của vi khuẩn có hại. Và rất nhiều những cái nghiên cứu ở trên thế giới cũng đã chứng minh được rằng là khi mà bổ sung MOS ở trong khẩu phần cho vật nuôi, cho gia cầm, đặc biệt là con gà, thì nó sẽ giúp giảm cái lượng salmonella ở trong đường ruột của con gà. Then the fourth very important ingredient in the TF Gold Plus is the presence of an essential oil, namely the Oregano Oil. Vâng ạ, và thành phần cuối cùng ở trong Vita TF Gold Plus đó là một loại tinh dầu thảo dược, là tinh dầu oregano. Oregano oil, there are different active components in the oils which create a synergy between the different active components. The effects of oregano oil are natural alternative for antibiotic. They have antifungal properties, an anticoccidial effect, growth promoting effect, and also an antioxidant activity. Tại sao phía Vitafor lại lựa chọn cái chiết xuất của oregano trong Vita TF Gold Plus? Bởi lý do là trong cái dịch trong chiết xuất oregano ấy thì nó có những cái thành phần hóa chất, rất nhiều những cái loại thành phần hóa chất khác nhau, và nó có tác dụng tổng hợp với nhau và tạo ra những cái công dụng, ví dụ như là tính kháng nấm, tính kháng khuẩn và kháng cầu trùng. Chính bởi vì cái đặc tính kháng nấm, kháng khuẩn, kháng cầu trùng đấy thì tại châu Âu ấy thì chiết xuất oregano này được sử dụng như là một cái giải pháp thay thế kháng sinh tự nhiên. Và ngoài các cái tính kháng khuẩn này thì oregano cũng cho cái tác dụng rất tốt trên cái hiệu quả kích thích sinh trưởng, tăng cường cái hiệu quả sử dụng thức ăn của vật nuôi và có tác dụng chống oxy hóa. Some explanation of the efficacy of the oregano oil. The efficacy of an essential oil is expressed
as the MEC value. MEC stands for minimum inhibition concentration. And on that picture, you see the comparison between a lot of essential oils which are in tea tree: lemon, thyme, ginger, coriander, myrrhine, rosemary, sage, clove, and oregano. And you see the minimum concentration which is needed from each essential oil to inhibit the growth of E. coli, Salmonella, and Staphylococcus aureus. And you see on the right, the green one is oregano. Yes, indeed, this one. And you see, you need only a very little part of oregano to make an inhibition of the growth of the different bacteria. So oregano is really one of the most efficient essential oils which are present. Ok, đây là một thí nghiệm ở trong phòng, đây là một thí nghiệm ở trong để người ta xác định cái khả năng kháng khuẩn của một số loại tinh dầu khác nhau, tinh dầu thảo dược khác nhau, và họ xác định bằng cách là đo cái MIC, tức là cái liều ức chế tối thiểu đối với cái loại vi khuẩn đó. Và ở đây thì họ kiểm tra trên, họ thử nghiệm trên các loại tinh dầu thảo dược như là lá trà, như là chanh, như là xạ hương, gừng, hồi, rosemary hoặc là đinh hương, và cuối cùng đó là oregano. Thì họ thấy rằng là chúng ta thấy rằng với các cái giá trị MIC càng lớn ấy, thì tức là phải sử dụng với một lượng rất lớn mới có khả năng ức chế được sự phát triển của vi khuẩn. Còn cái liều mà MIC, cái giá trị MIC mà nhỏ thì tức là chúng ta chỉ cần sử dụng một cái lượng nhỏ thôi là đã có thể ức chế được sự phát triển của vi khuẩn rồi. Và trong thí nghiệm này thì họ làm thí nghiệm trên 3 loại vi khuẩn, đó là con E. coli, trên Salmonella và trên loại tụ cầu Staphylococcus. Thì họ thấy rằng là cái giá trị MIC của oregano ấy ạ, nó cho cái giá trị rất là thấp nhất đối với cả 3 loại vi khuẩn này. Và chính vì vậy họ thấy rằng là cái khả năng kháng khuẩn, cái khả năng ức chế sự nhân lên của vi khuẩn của oregano nó rất là mạnh, và nó rất là mạnh. Chính vì vậy mà họ sử dụng cái sản phẩm cái tinh dầu oregano này như là một cái giải pháp thay thế kháng sinh đấy. Here we see another method or another way to express the activity of an essential oil. In a lab, in vitro, they put the same concentration of different essential oils: laurel, sage, rosemary, coriander, and oregano. Same concentration of all those essential oils. And they are measuring the inhibition on the growth of E. coli and Clostridium. So you see here, with all used at the same concentration, that oregano, the yellow one, has the biggest inhibition on the growth of those bacteria. Yeah. Okay. Đây là một cái phương pháp khác để người ta đo được cái hàm lượng về cái khả năng ức chế vi khuẩn của các cái loại tinh dầu, tức là họ đo cái vùng kháng khuẩn, cái độ dài khác, cái độ vùng kháng khuẩn của các loại tinh dầu này ạ. Thì trong thí nghiệm này thì họ thực hiện trên 2 loại vi khuẩn, đó là E. coli và Clostridium perfringens, với các cái loại tinh dầu khác nhau. Thì họ thấy rằng là cái độ kháng khuẩn ấy, cái độ rộng của cái vùng kháng khuẩn đối với tinh dầu, trong trường hợp của tinh dầu oregano, nó cho cái độ kháng khuẩn cao nhất, nó cho cái độ rộng cái vùng kháng khuẩn ấy, cao nhất, nên là sẽ cho cái hiệu quả ức chế các cái loại vi khuẩn này mạnh nhất ạ. Ok, chúng ta có thể thấy ạ, cột màu vàng ở đây là cột hiệu quả kháng khuẩn, cái vùng kháng khuẩn của cái giá trị vùng kháng khuẩn của oregano. Thì trong cả hai biểu đồ của vi khuẩn E. coli và Clostridium, chúng ta đều thấy rằng là cột kháng khuẩn của oregano cho cái giá trị cao nhất, tức là cái vùng kháng vi khuẩn rộng nhất ạ. The active substance in oregano oil, which has antibacterial effect, is carvacrol. Carvacrol is changing the permeability of cytoplasmic membrane for cations as H+ and K+. So they are entering much easier the membrane. Then they cause a disturbance of membrane potential.
there's an inhibition of some essential processes such as ATP synthesis, so this concerns the energy of the bacterial cell, and finally the bacteria will die. Vâng ạ, và đây là cơ chế tác động lên vi khuẩn của cái hoạt chất chính của trong chiết xuất oregano, đó là capacrol. Thì cơ chế tác động của capacrol này, cái hoạt chất này lên tế bào của con vi khuẩn như thế nào ạ? Thứ nhất đó là nó sẽ làm cho cái tế bào của cái con vi khuẩn này nó bị thay đổi tính thấm giữa các cái loại, đối với các cái loại ion mang điện tích dương, ví dụ như là H+, K+. Chúng ta biết rằng là trên các cái màng vi khuẩn ấy ạ, cái sự ra vào của các cái loại ion nó sẽ phải chịu sự điều khiển của bản thân của cơ thể, sẽ phải chịu dưới một cái sự điều khiển nhất định. Tuy nhiên khi mà có tác động của capacrol thì cái kênh vận chuyển các cái kênh vận chuyển này, ion này nó sẽ bị rối loạn, nó sẽ làm thay đổi tính thấm của màng tế bào và làm các cái kênh vận chuyển ion này bị rối loạn. Và khi mà bị rối loạn như vậy thì cơ thể bắt buộc nó sẽ phải huy động năng lượng để tái cân bằng lại cái kênh vận chuyển ion này. Chính như vậy khi mà bị huy động nhiều năng lượng như vậy, tác động liên tục và làm cho con vật phải huy động năng lượng liên tục để tái cân bằng lại, thì nó sẽ làm cho con vật mất dần năng lượng và chết. Vi khuẩn mất dần năng lượng và chết. Okay. So the advice dosage is 1 milliliter for 2 to 4 liters of drinking water during 3 days. When the one day all chickens arrive at the farm, when there is a changing feed in the different phases, the periods of vaccination, or when there is a decreased performance. Và liều sử dụng của Vita Gold Plus là 1 ml trên 2 đến 4 lít nước. Và chúng ta sẽ sử dụng Vita Gold khi nào? Thứ nhất đó là khi có thể sử dụng trong giai đoạn mà nhập gà mới về chuồng trên gà con 1 ngày tuổi, hoặc là trong giai đoạn cúm. Thứ hai đó là khi mà chúng ta thay đổi thức ăn. Trong cái giai đoạn mà chúng ta thay đổi thức ăn thì để đảm bảo cho cái sức khỏe của đường tiêu hóa, để con vật làm quen với cả thức ăn mới, thì chúng ta cũng có thể sử dụng Vita Gold Plus trong trường hợp này. Thứ ba đó là khi mà chúng ta chủng vaccine cho vật nuôi khi mà chúng ta sử dụng vaccine cho vật nuôi thì bổ sung Vita Gold Plus nó sẽ giúp kích thích cái quá trình đáp ứng miễn dịch đối với kháng nguyên ở trong vaccine một cách nhanh hơn và hiệu quả hơn. Và cuối cùng đó là khi vật nuôi bị suy giảm năng suất do các cái yếu tố stress, do các cái yếu tố nhiễm độc tố nấm mốc, hoặc là trúng các cái loại độc tố nội sinh ở trong cơ thể làm ảnh hưởng trực tiếp đối với năng suất của chúng ta, hoàn toàn có thể sử dụng Vita Gold Plus trong các cái trường hợp này để phục hồi lại sức khỏe cũng như là năng suất của vật nuôi. So as conclusion, we can make that the TF Gold Plus is really an effective animal revitalizer. The product improves immunity and response in cases of vaccination, and it prevents intestinal disorders when there is a risk of mycotoxins or other toxins. Về sản phẩm Vita Gold Plus này thì chúng ta thấy rằng là nó là một giải pháp rất là tổng thể. Có tác dụng gần như là họ so sánh, họ dùng từ là hồi sinh cho vật nuôi bởi vì lý do thứ nhất là tác dụng về cái tác dụng kích thích đáp ứng miễn dịch, cải thiện cái đáp ứng miễn dịch và đáp ứng lại đối với vaccine hoặc là đối với mầm bệnh ở ngoài tự nhiên. Và thứ hai, ngoài cái việc tăng cường sức đề kháng và cải thiện cái hệ miễn dịch, kích thích hệ miễn dịch như vậy thì nó sẽ giúp cho cải thiện cái sức khỏe của đường tiêu hóa, kích thích sự phát triển của các loại vi khuẩn có lợi và ức chế sự nhân lên của vi khuẩn có hại. Chính vì vậy khi mà sử dụng Vita Gold Plus, con vật vừa được tăng cường sức đề kháng, tăng cường đáp ứng miễn dịch, vừa đảm bảo phục hồi lại năng suất sản xuất cũng như là cái tốc độ tăng trưởng của vật nuôi. So now we have finished the seminar on how using the complementary products in livestock. I thank you all for your attention. Okay. Và chuyên gia Dian thì đã kết thúc bài chia sẻ về việc sử dụng cái phương pháp mà mình sử dụng các cái loại chất bổ trợ như là axit amin, như là vitamin, như là các cái loại chất giải độc ở trong chăn nuôi, đặc biệt là đối với con gà gia cầm. Và rất là cảm ơn cô chú anh chị mọi người đã dành thời gian chú ý lắng nghe. Chúng ta vừa kết thúc phần bài giảng ạ. Sau đây thì chúng tôi xin phép được chuyển sang phần hỏi đáp của quý bà con chăn nuôi ạ. Và sau đây thì
Hiện tại thì chúng tôi đang nhận được một số khá nhiều các câu hỏi từ phía bà con chăn nuôi đã gửi về cho chương trình trong buổi chiều ngày hôm nay ạ. Và ngay sau đây thì xin nhờ chuyên gia chúng ta sẽ đến phần giải đáp. Yes, Mr. Yan. So we Yes. will change to the Q&A part, okay? Okay. Okay. Câu hỏi đầu tiên chúng tôi nhận được đó là 3 sản phẩm TF Gold, VitaTrace và Vita Amino thì có hòa chung được với kháng sinh được không? Yes, the first question that for TF Gold, VitaTrace and Vita Amino can be diluted with antibiotic or not? What do you mean by diluting? Do you mean mixing in the same? Yeah. Mixing together. They can be mixed, absolutely. They have no influence one product on the other. So the antibiotics will not influence the work or the activity of the products. But of course, we have to take care of a correct dose of the antibiotics and the products. Và chuyên gia Yan có trả lời rằng là với công nghệ sản xuất của Vitafor ấy, thì 3 sản phẩm Vita Amino, VitaTrace và Vita TF Gold thì hoàn toàn có thể trộn chung, hòa chung với cả kháng sinh mà không gây ảnh hưởng đến cái tác dụng của kháng sinh ấy. Câu hỏi thứ hai đó là bổ sung các cái loại axit amin mà dư thừa ấy, thì có gây ảnh hưởng xấu đến sự phát triển của vật nuôi hay không? Yes, the next question that if we apply too much of protein, too much of acid amine to animal, to chicken, have any bad effect to the growth of chicken? It will not have a bad effect, but of course it may be a cost, or it will be increasing the cost of the feed, because there will always be a first limiting amino acids, as explained. So it's not a problem to overdose, but if not necessary, I shouldn't do it. So if we apply too much of protein, like it can cause the diarrhea or wet dropping to the chicken. Well, too much protein is not. There's really there has to be a balance between protein and energy level. So if you increase if you increase proteins, you also have to increase the energy level of the feed. So, but overdosing, I don't think it makes a lot of sense. Overdosing, like they mean that they can overdose like 10 times, 5 to 10 times than recommendation. It has no problem. Yes, but why should we overdose? It makes no sense. I think the advised dose on the bottles is the right dose. So there's no really need to overdose. Okay. Câu trả lời của chuyên gia như sau ạ. Thứ nhất là đối với các cái loại nó sẽ liên quan đến việc sử dụng bổ sung các cái loại acid amin ấy, thì trong bài chia sẻ thì chuyên gia cũng đã nói rằng là không phải chúng ta bổ sung quá lượng protein, các cái nguồn protein nào mà bổ sung với hàm lượng quá cao thì cũng là tốt, mà nó sẽ phụ thuộc vào cái cấu trúc acid amin, các cái tỷ lệ acid amin ở trong cái nguồn protein đó ạ. Và khi mà sử dụng cái nguồn protein lý tưởng, tức là có cái sự cân bằng về tỷ lệ giữa các cái loại acid amin khác nhau, thì mà chúng ta bổ sung nhiều hơn so với cả khuyến cáo ở trên nhãn thì nó cũng sẽ không gây ảnh hưởng quá nhiều, không gây ảnh hưởng xấu đến sự phát triển, không gây ảnh hưởng xấu đến sự phát triển của vật nuôi ạ. Và chuyên gia Yan thì cũng có khuyến cáo rằng là khi cái lượng protein, cái nhu cầu, cái tỷ lệ protein trong khẩu phần thức ăn nó có liên quan chặt chẽ đối với cái mức năng lượng ở trong khẩu phần. Khi mà chúng ta muốn tăng cái lượng protein lên thì bắt buộc chúng ta cũng phải tăng cái mức năng lượng ở trong khẩu phần lên. Ok. Nên là cái việc mà chúng ta bổ sung protein cho vật nuôi nó sẽ phụ thuộc rất là nhiều vào cái nguồn protein đó. Cái nguồn protein đó nó chất lượng như thế nào và cái tỷ lệ các cái loại acid amin ở trong cái nguồn protein đó ra sao. Ok. Câu hỏi tiếp theo đó là Vita Amino có thể dùng vô béo cho heo được không? Nếu dùng được thì liều dùng và quy trình sử dụng như thế nào ạ?
Yes, for other question they ask that can they use Vita Amino for fattening pig? If can, how about the doses and how about the duration? Of course, pigs also need amino acids as poultry do. So the vitamin can be used for fattening pigs. And normally, I would advise then a dose of 10 milliliters per liter water. Sorry, that fattening pig, swine. Yeah. Swine, yes. They also need amino acids, so you can use perfectly amino for swine, no problem. It's good. The same dose with the dose is a little bit higher. It's 10 ml per liter water. Okay. So for how long? For which state? For how long? That depends a little bit, but I would give it to the young, when they are piglets, little pigs. Yeah. Especially, I would give it. I think it's less necessary when they are reaching the end of their period, but especially in, let's say, the first 2 months. The first 2 months, okay. Yeah. So how about the final state, the fattening state? Then they do not need that much amino acids, but then they need energy to create fat. So, but in the first stage, for little piglets, let's say till the weight of 40 kilograms, it's useful to give it. 40 kg, okay. Về câu hỏi này thì chuyên gia Dan có trả lời như sau. Thứ nhất là sản phẩm Vita Amino này là công thức được xây dựng đặc hiệu ở trên con gia cầm, cho nên là khi mà sử dụng cho gia cầm thì nó sẽ cho hiệu quả tốt nhất. Còn trên con heo á, thì cũng có thể sử dụng ở trên con heo, nhưng mà cái thứ nhất là về hiệu quả và thứ hai là về cái liều lượng sử dụng ấy, thì nó cũng sẽ khác so với trên con gia cầm. Thì chuyên gia có khuyến cáo rằng nếu như mà chúng ta sử dụng Vita Amino cho heo á, thì liều sử dụng nó sẽ phải tăng lên. Thay vì là 1C trên 1 lít thì chúng ta sẽ sử dụng với liều là 10C trên 1 lít, 10C trên 1 lít và sử dụng hiệu quả nhất ở trong cái giai đoạn là không phải trong giai đoạn vỗ béo nữa, mà nó sẽ sử dụng trong cái giai đoạn là heo con. Cái giai đoạn heo con đến khi mà khoảng 40 cân thì chúng ta sử dụng trong cái giai đoạn đấy sẽ là tốt nhất. Okay. Một câu hỏi nữa đó là khi mà sử dụng khi mà vật gà đang bị cầu trùng, khi mà đang điều trị bệnh cầu trùng ấy, thì có bổ sung được sản phẩm Vita Amino này không? Có bổ sung Vita Amino được không? Yes, for another question that the customer asked about during the treatment of coccidiosis disease, could they use Vita Amino or not? Sorry, I didn't understand the first part. Yeah, they asked about if the chicken get effect of coccidiosis disease, should they apply the Vita Amino for chicken or not? They can continue to give it, but it's best after the treatment to then give the product because that's the recovery period. So I would say if there's coccidiosis, treat them with an anti-coccidial product, and afterwards, when coccidiosis is over, then to recover, you can give the Vita4 product. Okay. Về câu hỏi này về việc là trong khi mà gà đang điều trị bệnh cầu trùng thì có thể sử dụng sản phẩm Vita Amino này không? Chuyên gia đang trả lời như sau. Thứ nhất là trong cái quá trình điều trị bệnh cầu trùng á, thì chúng ta tốt nhất là chúng ta nên đợi khi mà con gà chúng ta đã ngừng dùng thuốc rồi, khi mà con gà nó đã có dấu hiệu hồi phục được rồi thì chúng ta mới nên sử dụng sản phẩm đưa sản phẩm Vita Amino vào cho gà. Bởi vì là trong cái quá trình mà điều trị thì thứ nhất là đường ruột của con gà đang bị tổn thương, và trong Vita Amino thì cũng có chứa các cái loại vitamin B mà con cầu trùng nó sử dụng để tổng hợp lên DNA. Chính vì vậy trong cái quá trình điều trị thì chuyên gia khuyến cáo rằng điều trị cầu trùng là chúng ta sẽ không chưa nên bổ sung ngay Vita Amino cho gà, mà chúng ta nên đợi là chúng ta đã kết thúc sử dụng thuốc rồi và con gà đó đã có dấu hiệu hồi phục rồi thì chúng ta mới sử dụng các cái sản phẩm của Vita4, và đặc biệt đây là sản phẩm Vita Amino.
Ok. Câu hỏi tiếp theo đó là với sản phẩm Vita TS Gold thì có tác dụng nào lên trên gan không? Nếu có thì tác dụng như thế nào, hiệu quả ra sao? Và sản phẩm TS Gold này thì có khác gì so với các cái loại thuốc giải độc gan khác ở trên thị trường không ạ? Okay. For TS Gold product, it's a long question. That the first one is like have for TS Gold Plus have any effect to the liver? Well, TF Gold, it contains the vitamin B complex, vitamins from the B group, which has a positive effect on the liver anyway. So it has a positive effect on the liver, and also due to its detoxifying effect, it liberates the liver from bad products like toxins, etc. So the TF Gold has a positive influence on the liver function. Okay, supplement for support the liver function. And indeed. I think that like for the mycotoxin that have to the affect to the liver also. So if if the TF Gold can absorb the mycotoxin, so it can be like detoxify for liver function, liver also, right? Absolutely. Okay. So về ý đầu tiên là sản phẩm TF Gold, Vita TF Gold này có chức năng là giải độc gan hay không, thì chuyên gia Gian có trả lời như sau. Thứ nhất là trong Vita TF Gold thì có chứa các cái loại vitamin nhóm B tổng hợp giúp cho thúc đẩy các cái quá trình chuyển hóa tại gan, phục hồi các cái quá trình chuyển hóa tại gan diễn ra một cách nó phục hồi lại diễn ra một cách bình thường. Và thứ hai đó là nó có cái tác động rất mạnh lên các cái loại mycotoxin và những cái độc tố nội sinh ở trong cơ thể vật nuôi. Mà khi mà trong cơ thể vật nuôi mà tồn tại những cái loại độc tố này thì nó gây ảnh hưởng rất là nhiều đối với các cái chức năng gan. Chúng ta biết rằng là khi mà gà bị nhiễm độc tố nấm mốc thì gan sẽ là cái cơ quan mà có biểu hiện rất là nặng, như là sưng gan, như là vàng gan. Thì khi mà đưa Vita TF Gold này vào thì nó sẽ có tác dụng là hấp thu các cái loại độc tố này, hấp thu các loại độc tố mycotoxin này, và nó sẽ giúp cho loại bỏ các cái loại độc tố nội sinh này ra khỏi gan và ra khỏi cơ thể của vật nuôi. Chính vì vậy mà Vita TF Gold này sẽ có cái tác dụng giải độc và phục hồi các cái chức năng của gan trở về trạng thái bình thường cách rất là tốt. Hỏi rằng là cả hai sản phẩm Vita Amino và Vita Stress đều chứa axit amin và vitamin, thì khi mà đưa vào ứng dụng thực tế thì nên sử dụng theo quy trình như thế nào? Okay. Yes. Another question they asked that for Vita Amino and Vita Stress, both of the products contain acid amine and vitamin, right? So how we can apply the product for chicken? Like which stage of the life cycle we use Vita Amino and which stage of life cycle we use Vita Stress? I would, for the first period, I would give Vita Amino. Yeah. Because then they are in the really developing phase. So then they need amino acids. And then, let's say, as part from day 18, I think, as from day 18, the vaccination period starts, then it would be better to give the stress. Okay. So the first 2 weeks, amino, and afterwards the stress. Afterwards the stress, and like in the stress situation, we will apply the Vita Stress, right? Yeah. Okay. Về câu hỏi này thì chuyên gia Gian có trả lời như sau. Thứ nhất là về thành phần, là cả Vita Stress và Vita Amino đều chứa acid amin và vitamin. Tuy nhiên về cái tỷ lệ của acid amin cũng như là các loại vitamin ở trong hai sản phẩm này là khác nhau và không giống nhau. Và họ có khuyến cáo rằng là với sản phẩm Vita Amino mình sẽ sử dụng trong các cái giai đoạn mà có con vật có tốc độ tăng trưởng nhanh, có nhu cầu sử dụng protein hoặc là acid amin cao ấy. Ví dụ đặc hiệu như là ở trong giai đoạn úng thì chúng ta sẽ sử dụng Vita Amino. Còn các cái giai đoạn khác
các cái giai đoạn khác trở đi ạ, hoặc là những cái giai đoạn mà vật nuôi bị chịu ảnh hưởng bởi những cái yếu tố stress như là chủng vaccine, như là bệnh tật, như là các cái giai đoạn mà vật nuôi cần phục hồi các cái cơ năng trạng thái của cơ thể, thì chúng ta sẽ ứng dụng sản phẩm VitaTress vào trong các cái trường hợp đó ạ. Vâng, hiện tại thì chúng tôi đã nhận được khá nhiều các câu hỏi của quý bà con chăn nuôi và quý khách hàng ạ. Thì do thời hạn của chương trình cũng có hạn thì tôi xin phép là những cái phần câu hỏi chưa trả lời được cho quý bà con cũng như quý khách hàng thì sẽ được trả lời trên dạng là inbox tới từng quý khách ạ. So I wish to thank you all for the good attention, and I hope it was useful for you. And if there are questions, please contact Company Green Vet, and they will contact me for further explanations. Bye. Ok, vâng, chuyên gia Jan thì đã kết thúc bài chia sẻ của mình tại đây, và ông cũng rất là vui vì hôm nay đã có cơ hội được chia sẻ với chúng ta những cái kinh nghiệm trong vòng 35 năm hoạt động trong ngành lĩnh vực chăn nuôi này, và những cái câu hỏi mà hôm nay chuyên gia Jan chưa có cơ hội để trả lời thì cô chú anh chị có thể gửi inbox, có thể nhắn tin cho nhân viên của công ty hoặc trực tiếp qua trang fanpage của công ty, và chúng tôi sẽ liên hệ trực tiếp với cả chuyên gia Jan để gửi câu trả lời sớm nhất cho quý bà con anh chị ạ. Xin cảm ơn. Vâng, xin được chân thành cảm ơn anh chị, cô bác đã tham gia buổi livestream trong ngày hôm nay ạ. Cảm ơn ông Johan, cảm ơn ông Jan, cũng như cảm ơn toàn thể quý vị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.